vị đến với công ty trách nhiệm hữu hạn Lê Đoàn. Chúng tôi chuyên cung cấp các sản phẩm và dịch vụ sửa chữa phục hồi kim loại, chống mòn cho thiết bị. Hân hạnh là đại diện phân phối chính tại thị trường Việt Nam cho các thương hiệu sản phẩm phục hồi công nghiệp nổi tiếng trên toàn thế giới. Và trong đó có thương hiệu Seal Expert đến từ Singapore. Thưa quý vị, nếu như ở video clip trước mình hiện đã giới thiệu đến với quý vị là một sản phẩm độc đáo giúp dán dính được trên bề mặt khô, thì ngày hôm nay Minh Hiền xin được giới thiệu đến quý vị đó chính là một sản phẩm xứng đáng là một giải pháp tối ưu cho việc sửa chữa phục hồi ngay trong điều kiện ẩm ướt. Wow, rất là tuyệt vời đúng không nào? Và đó chính là một sản phẩm đến từ nhà sản xuất Seal Expert mang tên là Seal Stick IRB 700 hay còn gọi là keo IRB 700. Seal Stick IRB 700 là một loại keo Matic Epoxy 2 thành phần có pha trộn bột gốm, dạng ống, thích hợp cho việc sửa chữa rò rỉ ngay trong những điều kiện ẩm ướt, dùng để kết dính được các bề mặt của cả kim loại và phi kim loại. Và Seal Stick IRB 700 có thể sử dụng được trong nhiệt độ ướt lên đến 70 độ C. Và tất cả những tính năng ưu việt này của sản phẩm Seal Stick IRB 700 sẽ được chứng minh qua việc sửa chữa ống nước bị thủng ngay tại nhà. Ngay bây giờ xin mời quý vị hãy cùng theo Minh Hiền tìm hiểu nhé. Đầu tiên chúng ta tắt nguồn nước để giảm bớt áp lực nước. Dùng băng nhám vải mài nhám bề mặt ống tại vị trí bị thủng, mài rộng ra xung quanh. Bước 2. Cắt một đoạn của ống cây Seal Stick IRB 700, làm ướt bao tay, rồi bóp nhào trộn miếng Seal Stick trong khoảng vài phút cho đến khi miếng Seal Stick có lớp vỏ keo ngoài màu xanh lá cây, ruột màu nâu đỏ được trộn thật đều thành một màu đồng nhất. Sau đó ta vẫn tiếp tục bóp nhào trộn cho đến khi phản ứng hóa học làm cho miếng Seal Stick ấm dần lên và bắt đầu cứng dần lên. Với bước số 3 đó chính là chúng ta sẽ vo miếng Seal Stick thành một cục và đặt ở bên cạnh lỗ thủng. Lúc này vẫn để nước trong ống chảy ra ngoài từ lỗ thủng. Làm như vậy để nước không đẩy miếng Seal Stick tách ra khỏi ống. Và bước 4 là quấn dây cao su, loại dùng quấn ống và có bản dẹt. Siết hơi mạnh tay để ép đẩy miếng Seal Stick vào trong lỗ thủng và một phần tràn ra chung quanh lỗ thủng. Khi quấn, phải giữ cho độ dày của Seal Stick tại vị trí lỗ thủng là lớn nhất. Và sau khi quấn xong thì dùng băng keo điện để quấn khóa giữ hai đầu của dây cao su. Và sau 1 giờ là có thể mở van để sử dụng nước trở lại. Và đây là thành quả khi lỗ thủng đã được sửa xong. Thưa quý vị, như vậy thì với những tính năng ưu việt của sản phẩm Seal Stick IRB 700 thì việc sửa chữa và trám bết ống nước ngay tại nhà được thực hiện vô cùng nhanh và hiệu quả, tiết kiệm được thời gian, công sức và cũng tiết kiệm được một khoản kha khá đó nha. Thật là tuyệt vời đúng không nào? Vậy thì ngay bây giờ còn chần chừ gì nữa mà không nhấc ngay điện thoại lên để gọi vào số hotline của Lê Đoàn và sở hữu ngay cho mình một sản phẩm Seal Stick IRB 700, trải nghiệm tất cả những tính năng ưu việt của sản phẩm này chỉ với 265.000 đồng. Để được hỗ trợ kỹ thuật thì ngay bây giờ xin mời gọi vào hai số hotline. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.